Chả hiểu sao cái cửa sổ này nó cứ hé hé này. Dạ. Vâng, mẹ cứ xem đi, con vẫn đang quay nhưng mà mẹ cứ xem thoải mái. Chả biết dạo này sao trời nó nồm đấy các bạn ạ. Lắm muỗi vãi chưởng luôn. Tối hôm qua ngủ phải mắc cái màn. Bởi vì là hôm trước đi ra ngồi ấy, tự nhiên nhìn thấy chân mình toàn nốt muỗi đốt ấy. Kinh vãi chưởng. Cái bọn muỗi này thật là ghê gớm. Cái màn này là màn gấp các bạn nhé. Bây giờ nó còn có cái màn gấp thông minh ấy, kiểu gấp hình vuông ấy. Nhưng mà thôi, mình thì đã mua mấy cái màn tròn này trên Tiki. Mình sẽ để bên này. Hôm trước thì có bạn nào comment ở trên kênh của mình ấy là về cái việc là mình nên chia sẻ các bí kíp dạy tiếng Anh, học tiếng Anh. Nhưng mà thú thật ấy là mình nói thì các bạn không tin đâu. Nhưng mà mình mà nói với vợ mình ấy, là vợ mình tin ngay ấy. Là mình tiếng Anh của mình nó phèn lắm. Bởi vì là chủ yếu là mình dùng các cái ngôn ngữ tiếng Anh đơn giản ấy. Tức là từ ngữ đơn giản, cấu trúc đơn giản, thì thiết các thứ thì cũng dùng đơn giản. Mặc dù mình có kênh tiếng Anh, nói tiếng Anh. Nói chung là nhiều người thì cũng bảo là ok mình nói kiểu fluently ấy, tức là rất là tốt. Nhưng mà theo mình tự đánh giá ấy, kiểu mình tự ti ấy, thì cũng không phải là tốt lắm. Bởi vì mỗi một cái video nói tiếng Anh ấy mình quay nó tốn thời gian hơn rất là nhiều so với tiếng Việt. Thế tuy nhiên ok mình sẽ cố gắng làm sao chia sẻ cho các bạn là cái lịch sử, làm sao mà mình nói được tiếng Anh, rồi là cách mình học tiếng Anh như thế nào ấy. Hy vọng là nó sẽ hữu ích cho các bạn. Tuy nhiên các bạn cố gắng đợi tí, mình phải dọn cái phòng một tí, dọn cái giường ngủ một tí. Mỗi lần có khi mình quay ấy, mình quên không dọn ấy, rồi các bạn nhìn thấy hết cả cái giường ngủ. Khi trời mùa đông ấy thì đắp chăn. Thế còn mùa hè thì nóng vừa vừa thì mình sẽ bật quạt ấy, xong rồi mình sẽ bật điều hòa. Ok, đây là cái tai nghe. Đây là tai nghe này. Còn cái này nhá, cái này hôm trước vợ mình mua về mà mình chẳng dùng tí nào. Các bạn biết cái này là gì không? Có bạn nào biết cái này là cái gì các bạn comment bên dưới. Đeo vào đây này, đeo vào mũi này. Ok, đã quay trở lại cái góc. Góc này cho nó sạch. Chứ còn nhìn cái góc mà kiểu có giường ngủ các kiểu ấy thì trông nó hơi phèn. Trước tiên ấy thì để các bạn có thể xem được cái trình độ mình nói tiếng Anh như thế nào, có giống như mình nói hay không ấy, các bạn có thể kiểm tra cái kênh tiếng Anh của mình nhé. Kênh tiếng Anh của mình là tên mình là Jackie Nguyễn ấy. Thì chủ yếu mình cũng dạy về Vimora thôi. Tất cả những cái tiếng Anh ở trên đấy mình dùng nó đều đơn giản thôi. Đấy, đơn giản như thế các bạn có thể kiểm tra cái đấy. Còn các bạn có thể trực tiếp giao tiếp, nói chuyện, gọi điện cho mình sẽ nói tiếng Anh cho các bạn nghe. Còn về cái quá trình mình học tiếng Anh ấy thì mình cũng chia sẻ với các bạn như này. Thì mình thì được học tiếng Anh từ hồi lớp 6. Bắt đầu lớp 6 là mình học tiếng Anh. Tại vì khi quê mình thì ở Bắc Ninh cơ. Nhưng mà cái hồi năm mình lớp 4, lớp 5 gì ấy thì mình có chuyển nhà. Tôi gọi chuyển nhà nhưng mà mình kiểu theo bố mẹ vào trong Sài Gòn làm ăn. Sài Gòn ấy, thành phố Hồ Chí Minh ấy, mình sống ở thành phố Hồ Chí Minh đâu khoảng 8 năm ở chỗ quận Tân Bình ấy. Thì từ khi mà bắt đầu vào đó thì mình cũng chưa học tiếng Anh gì cả. Thì đến bắt đầu lớp 6 thì bắt đầu mình mới đi học tiểu học ở trong đó, tiểu học là lớp 5 nhé. Mình bắt đầu học ở trong đó là lớp 5. Lớp 5 thì lên lớp 6 thì bắt đầu mình được học tiếng Anh. Thì khi đó thì bắt đầu mới cơ bản từ đầu thôi. Chứ không được như các bạn bây giờ, các bạn trẻ bây giờ hoặc trẻ con nhà mình bây giờ nó học tiếng Anh từ lớp 1, lớp 2 ấy. Thì cái trình độ tiếng Anh chắc là nó sẽ rất là khác. Mà mình nghĩ là nếu mà mình mà kiểu được học từ lớp 1 thì có khi tiếng Anh của mình kiểu kinh khủng hơn chứ không phải là kiểu phèn như bây giờ. Tuy nhiên đấy là chỉ là cái gọi là lý do thôi. Quan trọng là cái kiểu cái khả năng nhận thức của mình ấy, cái kiểu khả năng học của mình ấy, nó chỉ đến một cái level nào đấy. Như vợ mình hay nói anh học cái gì cũng rất là nhanh, nhưng mà chỉ đến cái tầm trung bình thôi. Tức là mọi thứ của mình chỉ đến tầm trung bình thôi. Ví dụ trừ đá bóng ra, là đá bóng mình đá hay hơn cả mấy môn khác. Thể thao thế, mình học tennis các thứ đánh rất là nhanh, học đánh gôn đánh kia cũng rất là nhanh, đến 5 điểm 6 điểm là kiểu vèo vèo ấy, có khi chỉ trong vòng 1 tuần 1 tháng thôi. Nhưng mà cái từ cái 5-6 điểm đấy trở lên
lên ấy thì nó sẽ kiểu rất là chậm. Bao giờ cũng thế, cơ bản thì mình rất là nhanh nhưng mà nâng cao ấy thì nó sẽ khó. Quay trở lại cái việc mà học tiếng Anh thì mình được học tiếng Anh từ lớp 6, sau đó là lên đến lớp 10 thì mình lại hết lớp 10 nhá. Hết lớp 10 thì mình chuyển ra Bắc Ninh. Bắc Ninh là quê của mình ấy. Thì bắt đầu mình học tiếng Anh, nhưng mà từ cái đoạn đấy trở đi nhá, từ cái đoạn mà lớp 10 ấy, lớp 10 trở đi đến khi mà hết đại học ấy là tiếng Anh của mình nó kiểu, tức là theo mình nhá, theo mình đánh giá là nó không được nâng cao nữa. Nó cứ kiểu sàn sàn như thế thôi, cứ dùng mãi cái kiến thức từ mình học từ cái hồi lớp 6, lớp 7 đến lớp 10 thôi. Đấy thì mặc dù vậy thì nó cũng kiểu không phải là mai một đi, bởi vì mình cũng dùng tiếng Anh thường xuyên. Trường đại học của mình thì cũng chuyên dùng tiếng Anh thôi, trường ngoại thương mà, đâm ra là cũng hay nói tiếng Anh rồi giao tiếp với các bạn bằng tiếng Anh các thứ. Nhưng mà hồi sinh viên thì thú thật với các bạn là rất là ham chơi ấy, kiểu ham chơi, đi chơi điện tử các thứ, đâm ra là có nghĩ gì đến cái việc học tiếng Anh đâu. Mà trên trường đại học ấy thì cô giáo ấy, các kiểu dạy kiểu qua ấy, tưởng là mình biết rồi ấy. Đâm ra mình phải tự học, nhưng mà mình thì kiểu vốn có sẵn rồi, đâm ra là cũng chả học gì cả. Thế còn sau này ra trường ấy thì khi mình đi làm thì mình làm về xuất nhập khẩu, chủ yếu cũng giao tiếp bằng tiếng Anh, viết email bằng tiếng Anh, rồi là hỏi hàng các thứ bằng tiếng Anh ấy, thì mình vẫn dùng thường xuyên. Dùng thường xuyên đâm ra là nó không bị mai một. Và đến khi mà mình làm YouTube thì đầu tiên mình cũng làm kênh YouTube tiếng Anh, đâm ra là cũng phải học ấy, nên là cứ bắt buộc phải học, phải dùng ấy, đâm ra là nó cứ không bị kiểu thui chột đi. Nhưng mà bây giờ ấy thì nó cũng thui chột đi một tí rồi. Ví dụ cái kiến thức tiếng Anh của mình từ hồi lớp 7, lớp 8 là to như thế này, bây giờ chắc nó chỉ tầm này thôi, bởi vì mình tập trung vào những cái lĩnh vực mà mình làm thôi, đâm ra là nó không, tức là nó không có phát triển ra những cái lĩnh vực khác ấy, không có nhiều lĩnh vực ấy, đâm ra là tiếng Anh nó chỉ giới hạn ở trong cái khoảng đấy thôi. Đó là lịch sử sơ sơ như thế để nói để các bạn hiểu. Thế còn kinh nghiệm của mình, cái cách học của mình ấy thì mình cũng nói với các bạn như này. Đầu tiên ấy là khi mà các bạn mới chưa biết gì ấy, kể cả các bạn bao nhiêu tuổi đi chăng nữa, lớp 6, lớp 8 hoặc là các bạn lớn tuổi rồi ấy, thì khi mà chưa biết gì ấy, thì hãy bắt đầu từ những cái thứ cơ bản trước. Theo mình ấy thì tiếng Anh nó chia là mấy mảng, đấy là theo ý kiến của mình thôi nhé, chứ không phải mình không phải là giáo viên tiếng Anh, nên là mình cũng không phải là rõ ràng nó dạy cho các bạn nó kiểu chi tiết. Đầu tiên đây là ngữ pháp nhé. Ngữ pháp thì thông thường mình sẽ phải học tất cả các cái thì, ví dụ thì hiện tại này, thì quá khứ này, tương lai này, hiện tại hoàn thành, quá khứ hoàn thành này, rồi là các cái mệnh đề. Đấy thì mệnh đề if, mệnh đề so sánh bằng, so sánh hơn, rồi là nói chung là tất cả các cái mệnh đề nhé, hoặc là although rồi cộng cái gì đấy. Mệnh đề ao ước, tất cả những cái đấy gọi là ngữ pháp. Thì thông thường ấy mình sẽ học tất cả những cái đấy chắc trước, sau đó là mình sẽ mở rộng ra. Chứ còn bây giờ nếu mà các bạn mới bắt đầu và các bạn không học được ngữ pháp ấy, không học được các thì rồi cách chia động từ như nào ấy, thì kiểu bạn nói tiếng Anh nó buồn cười lắm. Ví dụ bảo tôi đây ví dụ bảo tôi đang đá bóng chẳng hạn, đúng không? I am playing football chẳng hạn, nhưng mà bạn lại không biết cách chia động từ, hoặc là bạn không biết dùng thì ấy, thì bạn lại dùng là I play football hoặc là I will play football. Đấy, will play football là thì tương lai các thứ. Đấy thì bạn phải chủ yếu là tập trung học ngữ pháp trước, sau đó mới mở rộng ra các cái phần khác. Còn các phần khác ví dụ như là từ vựng này, rồi là cách chia động từ này, động từ thêm ing này, collocation này, phrase này, giới từ này, các thứ này, thì tất cả những thứ đấy các bạn có thể mở rộng dần sau khi các bạn học ngữ pháp. Thì khi mà các bạn có ngữ pháp rồi thì các bạn mới phát triển tiếp là những cái kỹ năng. Trong tiếng Anh thì nó sẽ có mấy cái kỹ năng này: nghe này, nói này, đọc này, viết này. Thực ra tiếng Việt nó cũng thế, bạn cũng phải nghe, cũng phải nói, phải đọc, phải viết. Thế nhưng mà để mà các bạn nghe được ấy thì các bạn phải hiểu được, biết được cái từ đấy cơ thì các bạn mới nghe được. Chứ còn nhiều khi ấy, tiếng Anh nó có nhiều lắm, nó giống như tiếng Việt, nhiều khi bạn nghe những cái từ bạn chẳng bao giờ hiểu ấy, không, tức là bạn không biết thì bạn sẽ không hiểu. Đâm ra là muốn nghe được thì lại phải hiểu, muốn hiểu được ấy thì lại phải biết được cái mặt từ đấy là cái gì, xong ấy phải tra từ điển nó là cái gì này, rồi từ đồng nghĩa nó như thế nào này, nó phát âm như thế nào nhé. Bởi vì là nhìn vào cái mặt từ ấy có khi là nó chả phát âm, nó không giống như là cái mặt từ đấy. Ví dụ mình ví dụ cho một cái từ nhé, ví dụ từ tiếng Anh nó có từ ciao ấy, kiểu C-H-A-O ấy, ciao đấy, nhưng mà không phải là phát âm là ciao đâu nhé, nó phát âm là cái gì, chaos. Đấy thì đấy là một cái ví dụ thôi, tức là bạn nhìn vào cái mặt từ nhưng mà bạn nói nó lại khác. Đâm ra khi người ta nói cái từ đấy thì bạn kiểu đâu có hình dung được đâu, đâu có nghe được đâu. Đâm ra là bạn phải học được thêm cái mảng nữa là mảng từ vựng. Tức là ngoài ngữ pháp ra thì bạn lại phải có từ vựng. Và từ vựng ấy thì bạn phải mở rộng từ từ thôi, chứ còn từ vựng cái tiếng Anh nó nhiều vãi chưởng. Nó giống như tiếng Việt thì nó rất là nhiều từ, các từ khác nhau
ấy. Đâm ra là bạn phải học từ từ, học từ từ bằng cách là tích lũy dần dần. Có người thì bảo là một ngày học 5 từ, một ngày học mấy từ rồi nhớ này kia, rồi cứ đếm ấy, đếm cua trong lỗ. Bạn đếm ngày 5 từ, ngày 5 từ, ngày 5 từ, ngày 5 từ. Ok, một tháng thì chắc là 35, 15, 150 từ. Nhân lên mà. Toán mình hơi rốt xem này, để xem là nhân là một ngày 5 thì 10 ngày là 50. Một tháng là bạn học được 150 từ, 150 từ vựng đấy, từ mới đấy. Nhưng mà chả có cái gì bảo đảm là một tháng bạn sẽ nhớ được 150 từ đấy sau khi bạn học hết từ đầu đến cuối. Bởi vì có thể là bạn sẽ học được 150 từ nhưng mà bạn chỉ nhớ được khoảng 10 từ, 10 từ đến 20 từ thôi. Đâm ra là các bạn sẽ phải mở rộng từ từ, các bạn cứ bình tĩnh thì phải học rồi quên, học rồi quên. Đấy là cái chuyện rất là bình thường. Mình cũng thế thôi, bây giờ nhiều từ mình còn chả nhớ. Đâm ra tại sao mình cứ dùng những cái từ đơn giản, ví dụ như dùng những từ đơn giản như là very hot này, very cold này, very good này, rồi great này. Đấy, những cái từ đấy là mô tả là tốt này, rất tốt. Ví dụ rất tốt chẳng hạn như là very good hoặc là great. Tức là mình chỉ nói được như thế thôi chứ mình không được dùng những cái từ khác. Nhiều cái từ khác nó rất là hay, kiểu wonderful rồi fantastic thế này thế kia, từ đồng nghĩa ấy. Lĩnh vực từ vựng thì các bạn có thể mở rộng từ từ. Thì cái cách mà mình học nhé, cách mình học thế còn không biết là các bạn học như thế nào. Tức là cách mình học là mình cứ ngồi mình đọc thôi. Tức là mình hay lên đọc ấy, đọc những cái bài báo này, rồi nghe YouTube này, rồi là đọc những cái bài review phân tích ấy, thì mình thấy cái từ nào mà người ta dùng ấy, thấy cái từ nào người ta dùng thì bắt đầu mình đưa vào não của mình ghi chú ra, từ này nghĩa là gì. Bây giờ thì không biết là phương pháp học của các bạn như nào, chứ ngày xưa là mình cứ ghi ra. Ví dụ từ wonderful chẳng hạn nhé, từ tuyệt vời chẳng hạn, thì mình sẽ nghe ra ok đây là từ wonderful, đúng không? Đây là một từ wonderful, wonderful là tính từ. Thì tính từ này thường nó đi kèm với những cái gì? Ví dụ mô tả đồ vật là wonderful này, một ngày wonderful này. Thế nhưng mà người thì wonderful thì không biết là có được không, thì mình xem mà có cái ví dụ không. Sau đó mình học này, nghĩa của từ này, xong đó các cái từ đồng nghĩa này, rồi từ trái nghĩa là như nào. Thực ra ngày xưa mình hay cầm cái quyển từ điển giấy mình tra, nhưng mà bây giờ thì các bạn tiện hơn là các bạn có từ điển ở trên điện thoại rồi. Ví dụ Google dịch từ điển dictionary ở trên mạng hết rồi, các bạn có thể tra cứu rất là dễ. Nhưng mà sau khi các bạn tra rồi nó cũng chưa nhớ vào đầu đâu, chưa in vào đầu. Mình thì mình sẽ cố gắng làm sao học thật thuộc trong vòng 5-10 phút. Mình cứ lặp lại từ đó này, phát âm lại từ đó, ví dụ wonderful này, nhấn trọng âm ở đâu các thứ. Tức là cái cách học từ vựng của mình ấy, thường ấy mình sẽ đọc kiểu đọc đi đọc lại để nhớ cái từ đó, nhớ mặt từ này, nhớ chữ này, sau đó mình sẽ viết nó ra, viết 5-10 lần chẳng hạn. Ví dụ wonderful là mình cố gắng viết đúng ấy, bởi vì tiếng Anh mà bạn viết sai một cái là bạn sẽ bị trừ điểm, hoặc là nó sẽ không còn đúng cái từ đấy nữa. Thứ hai là mình sẽ cố gắng là đi tìm những cái cụm từ mà dùng chung với cái từ đấy. Và thứ ba là mình cố gắng là đưa nó vào một cái ngữ cảnh nào đó để mình nhớ lâu mà, chứ không mình chỉ nhìn cái mặt từ không ấy là chả bao giờ nhớ được. Túm lại là về từ thì các bạn có thể học theo kiểu đấy, tức là học bằng cách là nhớ in vào đầu. Nếu chưa nhớ thì bạn tập trung vào ngữ cảnh. Nếu mà kiểu tối ưu hơn nữa là các bạn có thể ra gặp bạn bè, bạn sử dụng. Thì nếu mà bạn sử dụng thường xuyên ấy thì bạn sẽ nhớ lâu hơn rất là nhiều so với việc bạn là chỉ ghi nhớ như này thôi. Ghi nhớ rồi bạn sẽ quên, bởi vì cái bộ não của bạn nó sẽ hoạt động theo cái kiểu là nó nhớ cái mới là nó quên cái cũ, nhớ cái mới quên cái cũ. Nếu mà bạn trẻ thì cái bộ não của bạn nó còn thừa nhiều bộ nhớ, thì thừa nhiều chỗ trống thì các bạn còn nhớ được. Chứ còn nếu mà già như kiểu mình rồi ấy, là có khi là chuyện hôm qua hôm kia là mình không để trong đầu là mình đã quên rồi, chứ đừng nói là từ vựng tiếng Anh các thứ. Ok, đấy là cái mảng thứ hai của cái phần tiếng Anh, tức là phần từ vựng. Đấy, ngoài từ vựng ra ấy, thì nó còn có thêm những cái như là kiểu cách chia động từ, rồi là những cái giới từ, trạng từ các thứ đi kèm ấy. Thì những cái đấy nó rất là quan trọng nhé, và nó sẽ giúp cho các bạn là có thể nói tốt hơn, viết tốt hơn và nghe cũng tốt hơn luôn. Đấy, thì những cái đấy bạn cũng nên học. Đầu tiên là bạn mở rộng bạn học từ ngữ pháp, sau đó bạn mở rộng ra những cái phần này. Đấy, còn từ vựng ấy thì các bạn có thể đọc báo này, nghe YouTube này, và bạn thấy cái đoạn nào ấy, từ nào ấy thì các bạn có thể tra từ điển, sau đó là có thể viết ra, take note ra, viết ra rồi những cái từ đồng nghĩa, rồi là từ đi kèm này, tính từ, động từ các thứ ấy, thì bạn dùng nó như nào, dùng ở ngữ cảnh nào thì bạn để nó trong một quyển sổ chẳng hạn, hoặc là bạn nốt ở đâu đấy, thỉnh thoảng bạn lấy ra dùng, thỉnh thoảng bạn lấy ra dùng càng thường xuyên càng tốt nhé.
Ok, đấy là cái kiểu nhớ từ vựng các thứ của mình ấy. Thế còn là có nhiều cái kỹ năng khác mà các bạn phải học ở trong tiếng Anh, ví dụ như là đọc này, viết này, rồi là nghe hiểu là như thế nào ấy, thì như mình nói rồi, tất cả những cái kỹ năng này các bạn cứ làm nhiều, thực hành nhiều thì các bạn sẽ tốt lên thôi. Ví dụ cái việc mà nghe ấy, thì các bạn nhớ là nếu như các bạn có cái từ vựng ấy, tức là các bạn nhớ mặt từ rồi, các bạn vận dụng nó vào rồi thì các bạn sẽ nghe được nó sẽ dễ hơn. Nhưng tất nhiên là phải nghe người ta phát âm nhiều ấy, tức là nghe người ta nhiều. Thì nghe thì có mấy cách. Mình thông thường ấy là ngày xưa là mình chủ yếu là nghe bài hát, nhưng mà bài hát ngày xưa nó dễ nghe lắm chứ nó không phải kiểu như bây giờ đâu. Bài hát ngày xưa mình chủ yếu là nghe Michael Learns to Rock này, hoặc là Backstreet Boys ấy. Người ta hát nó cũng dễ nghe lắm, chứ nó không phải như kiểu như bây giờ hát chẳng nghe từ luôn. Đâm ra là mình chủ yếu là quan trọng nhất là mình kiểu muốn học tiếng Anh là để mình nghe được các bài hát. Ngày xưa nghe bài hát tiếng Anh thì nó rất là kiểu hay ấy, chill ấy. Thế xong rồi thấy bạn bè đi học thì mình cũng đi học thôi, chứ còn mình cũng không phải là kiểu biết được là tiếng Anh nó cần rồi, cần cho công việc sau này thế này thế kia ấy. Chủ yếu là mình kiểu thích nghe được tiếng Anh để mình nghe được các bài hát, hiểu được người ta nói cái gì, người ta hát cái gì, thế thôi. Hồi đấy ở lớp 6 rồi, sau đến lớp 6 là mình bắt đầu học tiếng Anh ở trường, nhưng mà sau đấy mình có đến trung tâm học ở chỗ đâu không biết, quận mấy mình quên rồi, nhưng mà mình nhớ cái trường, cái trung tâm mình học cái tên là Lý Tự Trọng. Ở đó hình như trường cấp 2, cấp 3 gì đấy, Lý Tự Trọng. Mà mình học đâu theo học nhé, đều là khoảng 2 năm. 2 năm là cứ một tuần khoảng 2 buổi học thêm. Đấy, chủ yếu 2 năm là năm lớp 7, lớp 8, tức là mình đi học từ đầu năm lớp 7 thì đến cuối lớp 8 này mình nghỉ ở trung tâm đấy. Giáo trình thì chủ yếu là ngày xưa toàn học Streamline, Streamline English, Streamline 1, Streamline 2, 3 gì đấy. Xong rồi chuẩn bị nhảy qua học New Headway thì mình nghỉ, mình không học bởi vì cô giáo nghỉ. Ở đấy cả lũ rủ nhau đi học và rất là chăm chỉ, bởi vì cô rất là xinh. Cô giáo dạy tiếng Anh ấy, rất là xinh. Chả hiểu sao hồi đấy lớp 7, lớp 8 mà đã thấy kiểu thích cô xinh rồi. Anyway, đấy là cái gọi là sơ bộ thôi. Còn sau đấy là mình không đi học trung tâm nữa, mình tự học thôi. Tự học ở nhà thôi. Vì khi đi học trung tâm ấy, cái giáo trình Streamline nó cũng rất là cơ bản ấy. Mình học được tất cả các ngữ pháp các thứ rồi. Và lúc đấy mình cũng nhận ra là cái việc mà mở rộng từ vựng rồi vốn từ rồi nghe các thứ ấy, thì nó chủ yếu là cái kiểu thường xuyên thôi. Mình luyện tập thường xuyên thì mình sẽ tốt hơn. Còn ở trên lớp thì tất nhiên là các bạn ở trên lớp sẽ học rất là cơ bản ấy, từ ABC ấy. Đâm ra mình cũng đủ dùng rồi. Rồi, sao mình đang edit cái video này mình thấy nó dài thế. Thôi túm lại là ok là như này. Nếu như là các bạn mà muốn học tốt tiếng Anh ấy, các bạn muốn nói được tiếng Anh, nghe được tiếng Anh, rồi là kiểu hiểu được tiếng Anh ấy, thì các bạn phải thường xuyên luyện tập nhé. Thế còn cái việc mà các bạn đi học ở trung tâm hay là online ấy, thì cái đấy là tùy các bạn thôi. Theo mình thì cái việc học ở trung tâm nó cũng ok đấy. Học ở trung tâm thì các bạn sẽ được giao tiếp thêm với lại những cái học viên khác là một, với hai nữa là giao tiếp trao đổi, nghe thầy cô giảng dạy ấy, nó sẽ dễ hơn. Quan trọng là kiểu nó có cái môi trường học, tinh thần học. Thế còn bạn ở nhà mà bạn học online ấy, thì bạn sẽ phải kiểu rất là quyết tâm ấy, tại vì học ở nhà một mình nó sẽ rất là chán. Thế thì nhưng mà vẫn phải học. Bạn nói chung là muốn giỏi thì các bạn phải học. Thế còn các bạn lười thì chịu. Nói chung là cái vấn đề gì cũng thế thôi, không chỉ là tiếng Anh. Các bạn muốn giỏi thì các bạn phải học ở đâu cũng được, học tự học cũng được. Bởi vì sự nghiệp học hành thì nó kiểu cả đời mà, suốt đời chứ các bạn có phải lúc nào ngừng đâu. Kể bây giờ mình vẫn đang học tiếng Anh. Vẫn đang học tiếng Anh á, mình xem online, học các kênh các thứ. Rồi mình còn đang nghĩ là kiểu đi học một lớp tiếng Anh nâng cao nữa cho nó kiểu tiến bộ hơn ấy. Ok, video ngắn đấy thôi, chứ mình không thích là làm cái video nào nó dài quá. Mình hy vọng là các bạn xem video này các bạn hiểu được cách mình học tiếng Anh như thế nào, rồi là cái khả năng tiếng Anh thì nó xuất phát từ đâu các thứ. Cũng chúc cho các bạn là có thể sớm kiểu học được giỏi tiếng Anh. Các bạn cứ học đi 1-2 năm nữa các bạn sẽ giỏi hơn mình luôn. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye.